Vào một buổi xế chiều, trong khi tán bộ dọc theo một khu rừng ít người qua lại, một thanh niên không rõ danh tính đã vô tình nhìn thấy một thứ khiến anh ta phải khựng lại và nhanh tay dùng điện thoại ghi lại khoảnh khắc đó. Lúc bấy giờ khung cảnh âm u gần một bia rừng, dường như có một ai đó đang ngồi ở đó làm điều gì đó. Điều khiến cho người thanh niên chú ý là vẻ bề ngoài của người kia trông không giống người bình thường. Người đó mặc một bộ đồ tối màu, phủ kín từ đầu tới chân, không rõ mặt mũi và cũng không có bất cứ một hành động nào. Người ấy chỉ ngồi yên, nhìn thẳng về phía người quay, không chớp mắt. Và khi người thanh niên zoom camera vào thẳng gương mặt người đó, anh ta đã phát hiện ra những chi tiết mà ban đầu anh không nhận ra. Ngay lập tức anh ngừng quay và rời đi. Vì trên cảnh quay như bạn cũng thấy, làn da của người đó hơi xanh xao, đôi mắt thì như thể nó đang phát sáng vậy. Một số bình luận hoài nghi từ người xem giải thích rằng làn da xanh xao rất có thể do người đó đang ngồi dưới những tán cây, và đôi mắt phát sáng kia cũng có thể giải thích là do ánh sáng đèn flash điện thoại phản chiếu vào mắt, làm võng mạc phản xạ lại như một cặp đèn nhỏ. Nhưng để cảnh quay bí ẩn này thuyết phục được những người suy luận logic thì những lời giải thích trên là chưa đủ, vì những chi tiết họ đưa ra không có những yếu tố như ánh sáng xuyên qua tán cây để phản chiếu vào gương mặt của người đó, và rõ ràng khi ghi hình không hề có ánh đèn flash. Ngoài ra còn có một số phân tích khác nghiêng về khả năng người này có thể đang sử dụng một loại kính hoặc thiết bị phản quang nào đó khiến ánh sáng hội tụ và tạo ra cảm giác người kia có một đôi mắt phát sáng. Tuy nhiên, nếu đúng là vậy thì vì sao người đó lại ngồi một mình, bất động trong một khu vực vắng vẻ và không có bất kỳ một tương tác nào với người quay? Với hành vi bất thường, trang phục che kín toàn thân và ánh mắt sáng kỳ lạ không rõ nguyên nhân, câu hỏi đặt ra là đây chỉ là một người đang thực hiện nghi thức gì đó, một trò đùa lập dị, hay là một điều gì khác vượt ngoài sức hiểu biết thông thường? Đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa có đủ dữ kiện để khẳng định rõ ràng điều gì đang xảy ra trong video này. Sau khi chứng kiến những phản ứng kỳ lạ từ cô con gái nhỏ 2 tuổi, một bà mẹ có biệt danh là OP đã quyết định ghi hình lại toàn bộ và chia sẻ lên trang cá nhân. Cô cho biết ba mình, tức là ông ngoại của bé, đã qua đời vào năm 2002. Nhưng một đêm nọ, Mabel bất ngờ nói rằng mình nhìn thấy ông. Không chỉ vậy, con bé còn chủ động dẫn mẹ đi tìm ông ngoại, như thể đã từng gặp ông từ trước. Okay, who is it? Daddy. Daddy's right there. Is it your daddy? No, it's your daddy. Is where? Daddy's right there. Okay. Come on. Okay, show me. See? Oh, Your daddy's missing you. my daddy's missing me? Okay. Let's go get him. Let's go get him. Where'd he go? In him. Okay, show me. Điều khiến OP kinh ngạc là Mabel được sinh ra nhiều năm sau khi ông qua đời, nên con bé hoàn toàn không có cơ hội gặp mặt ông ngoại. Vậy bằng cách nào mà con bé có thể nhận diện được ông và còn biết đó là ba của cô? Daddy's right there. Is it your daddy? No, it's your daddy. Ban đầu OP nghĩ rằng đây chỉ là trí tưởng tượng của trẻ nhỏ, một hiện tượng tâm lý phổ biến ở độ tuổi lên 2, vì lúc này trẻ bắt đầu phát triển về khả năng tư duy. Lúc này chúng thường xuyên nghĩ ra các nhân vật tưởng tượng hoặc tự dựng lên một người bạn vô hình như một phần của quá trình phát triển nhận thức. Tuy nhiên, vào một ngày nọ, vì muốn kiểm chứng kỹ hơn, nên OP đã có thử làm một thí nghiệm nhỏ, và những gì diễn ra sau đó đã khiến cô ấy không thể không đặt dấu chấm hỏi. Yes. Yes, it looks like that. Daddy. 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 Yeah. And Mabel, what does your ghost do? No. What did you say he gave you? Hot. A heart? Daddy. Daddy. Uh-huh. Daddy. Yeah. Khi đó, cô đã đưa cho Mabel xem một tấm ảnh cũ của cô chụp chung với ba mình, một người mà cô bé chưa từng gặp trước đó. Và ngay khi nhìn thấy người trong ảnh, Mabel lập tức chỉ và nói, Daddy
Daddy. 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 Uh-huh. Daddy. Yeah. Phản ứng đó khiến Opie vừa ngạc nhiên vừa hoang mang, vì dường như con bé đã nhận ra người trong ảnh chính là người mà nó đã thấy đêm hôm trước. Một số bình luận cho rằng hiện tượng này có thể liên quan đến trí nhớ di truyền hoặc nhận thức ngẫu nhiên, khi trẻ nhỏ phản ứng với hình ảnh có nét quen thuộc nào đó mà vô tình trùng khớp với trí tưởng tượng đang sẵn có trong đầu. Tuy nhiên, vẫn chưa có bằng chứng rõ ràng nào xác nhận việc trẻ con có thể nhận diện được người chưa từng gặp qua hình ảnh. Lo lắng cho sự an toàn của con, Opie đã hỏi, người đó có làm con sợ không? Bé Mabel chỉ cười, lắc đầu và không nói gì thêm. Nghĩ rằng mọi chuyện đã dừng lại ở đó, nhưng vài ngày sau, Mabel lại tiếp tục nói những điều kỳ lạ như thế này. Just see me. What sees you? The ghost? What are you talking about? Come on. Oh! The jar scared me, and you already freaked me out. Oh, my own. What did you say? Just see me. Well, where is it? I'm a touchy. In your closet? Yes. What does it look like? A daddy ghost. A daddy ghost? No, mine. Oh, your daddy ghost? Yes, my daddy ghost. Is he nice? Yes. He's my son. He's your friend? Good. Yes. Lần này cô bé dẫn mẹ vào phòng riêng, đi thẳng đến tủ quần áo và nói rằng ông đang ở trong đó. Một số người cho rằng Mabel có thể đang tiếp tục chơi với người bạn tưởng tượng, một hiện tượng khá phổ biến ở trẻ từ 2 đến 5 tuổi. Nhưng một số khác tin rằng có thể đứa bé đã thật sự nhìn thấy thứ gì đó, điều mà người lớn không nhận biết được. Vậy những gì Mabel đã nói liệu có phải chỉ là trí tưởng tượng ngây thơ của một đứa bé, hay là một khoảnh khắc vượt ra ngoài giới hạn hiểu biết của khoa học hiện nay? Và nếu là bạn sẽ lý giải câu chuyện này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ của bạn, vì như thường lệ, bạn mới là người quyết định tất cả. Daddy. Uh-huh. Daddy. Yeah. Sau vài ngày dọn vào ngôi nhà mới, một người đàn ông có biệt danh là Simon nhận ra dường như ngôi nhà này có điều gì đó không ổn. Anh ta nói gần đây Jackson, con chó của anh, bắt đầu có những biểu hiện kỳ lạ. Nó hay nhìn vào một góc tối rất lâu, không sủa cũng không di chuyển, như thể nó đã bị thu hút bởi một thứ gì đó mà mắt anh không nhìn thấy. Mới đây thôi, điều kỳ lạ đó lại xảy ra thu hút sự chú ý của Jackson, và anh ta bắt đầu ghi hình lại tất cả. You alright? Mm-hmm. I know. I think something's wrong. I don't know. I hear noises, but I'm not even sure. Are you kidding me right now? Trong khi anh ta đang nói chuyện với con chó và vô tình hướng mắt nhìn vào cái nơi Jackson đang nhìn, thì thật ngạc nhiên khi một món đồ trên cây tủ dường như đã bị ném ra như thế. Có một số giả thuyết được đưa ra khi họ xem được cảnh tượng đồ vật bay như vậy. Họ nghi ngờ đang có người bên trong dùng một sợi dây để kéo mạnh các món đồ, khiến cho cảnh quay trở nên kỳ bí hơn. Nhưng khi xem tới đoạn phản ứng dữ dội của con chó và nhắc lại sự kỳ lạ được ghi lại rõ ràng hơn, khiến những người hoài nghi kia bắt đầu hoang mang đặt lại vấn đề. What's wrong with you? What's wrong? Jackson. Jackson. What's wrong? There's banging and stuff. Với nhiều người sau khi xem đến đoạn này, họ đoán không phải tự nhiên mà con chó Jackson có những phản ứng tiêu cực như thế. Vì ngay sau khi vài tiếng sủa của con chó vang ra, cánh cửa kia đã tự nó khép lại, như thể có một người nào đó bên trong không muốn cho con chó nhìn vào họ nữa vậy.
Và khi tận mắt chứng kiến được những sự kiện kỳ lạ không thể giải thích đó, Simon đã quyết định dọn ra khỏi ngôi nhà đáng lo ngại ấy. Tuy nhiên, với những người ngoài cuộc, họ không cho đó là một sự lựa chọn hay. Vì theo họ, những sự kiện kia có thể giải thích được, vẫn có khả năng thực tế, như là gió lùa, sàn nhà không bằng phẳng, hoặc do áp suất không khí khiến cánh cửa tự đóng lại như vậy. Riêng những phản ứng của con chó càng dễ lý giải hơn. Vì chó là loài thính tai, nên việc bị thu hút và sủa vào khoảng không là điều dễ hiểu. Hoặc có khi chúng sủa vì nhìn thấy cái bóng của chính mình. Tuy nhiên, khi sâu chuỗi các sự kiện đó lại với nhau, dường như mọi chuyện trùng hợp một cách hoàn hảo đến mức kỳ lạ. Người trong cuộc đã quyết định rời bỏ ngôi nhà. Người ngoài cuộc giải thích mọi chuyện bằng cặp mắt khoa học. Vậy còn bạn nghĩ sao về những điều trùng hợp đến kỳ lạ này? Hãy đặt câu trả lời bên dưới. Mình sẽ đọc không sót bất cứ một bình luận nào từ các bạn. Một hiện tượng kỳ lạ khó giải thích đã xảy ra với cái rèm cửa trong phòng khách, và toàn bộ sự việc đã được camera an ninh ghi lại rõ ràng vào lúc gần nửa đêm. Xem nha. Khi đó mọi người trong nhà đều đã ở yên trong phòng riêng. Nhưng bất ngờ cái rèm cửa sổ lại tự động mở ra dù không có ai ở gần, và cũng không có thiết bị điều khiển từ xa nào liên kết với nó. Kelly, người chia sẻ đoạn video, cho biết ngay thời điểm đó cô tình cờ đang đứng trong bếp và tận mắt chứng kiến chuyển động bất thường này. Phản xạ tự nhiên, cô bước đến kéo rèm lại, một hành động mà cô khẳng định đã thực hiện chỉ ít phút trước đó. Nhưng điều khiến cô sửng sốt là chỉ vài phút sau, cái rèm lại tiếp tục tự mở ra lần thứ hai theo cùng một cách. Kelly cho biết loại rèm này không có dây kéo, không gắn động cơ, và khi muốn di chuyển nó chỉ còn một cách duy nhất là dùng tay kéo trực tiếp. Qua ngày hôm sau, khi xem kỹ lại cảnh quay từ camera, Kelly cho biết cô cảm thấy có điều gì đó không bình thường, như thể đang có ai đó hay một thứ gì đó đã cố tình tác động vào cái rèm cửa một cách có chủ đích. Và sau khi xem qua cảnh quay lạ, một số người có đưa ra một số giả thuyết để giải thích hiện tượng này. Khi trong một không gian kín, áp suất không khí thay đổi đột ngột, chẳng hạn như khi bạn mở cửa phòng, nó có thể tạo ra một luồng gió ngắn và mạnh, đủ để khiến một chiếc rèm mỏng dao động. Tuy nhiên, Kelly khẳng định khi xảy ra chuyện lạ, toàn bộ cửa sổ và cửa phòng đều đã được đóng lại, và cũng không có thiết bị nào có thể tạo ra luồng khí như vậy. Vậy điều gì đã khiến cái rèm mở ra 3 lần trong cùng một đêm?
Khi cả căn nhà đều yên tĩnh, liệu đó chỉ là một chuỗi trùng hợp vật lý hay là một khoảnh khắc mà khoa học vẫn chưa thể giải thích rõ ràng? Và nếu là bạn sẽ giải thích sự việc này như thế nào? Vì như thường lệ, bạn mới là người quyết định. Vào ngày 21 tháng 4 vừa qua, khoảng hơn 9 giờ tối, một camera an ninh trong khu sân sau của một gia đình nằm ở trung tâm của tiểu bang Ohio đã vô tình bắt được một thứ gì đó rất lạ như thế này. Khi đó trên khung hình lần lượt xuất hiện một bóng trắng và một bóng đen. Và khi video này được nhiều người biết đến, tuy không ai dám khẳng định những thứ vừa thoáng qua trước camera đó là gì, nhưng họ đoán bóng trắng kỳ lạ kia có thể được tạo ra từ một con côn trùng đang bò qua ống kính camera hồng ngoại mà thôi. Hoặc có thể là một mảng bụi lớn vô tình bị gió thổi lướt qua sát ống kính đã tạo ra một hình thù kỳ lạ như vậy. Hiện tượng này khá phổ biến được gọi là infrared reflection, tức là phản chiếu mạnh do cảm biến hồng ngoại. Riêng bóng đen này có vẻ họ không đủ tự tin để đưa ra những lời giải thích tương tự. Nguyên nhân là vì bóng đen kia không di chuyển theo kiểu bắt nguyên tắc như côn trùng, mà di chuyển theo hướng ngang, gần sát mặt đất một cách khá mạch lạc. Nó cũng không có đặc điểm ánh sáng phản xạ rõ rệt, nên khả năng là vật thể sát ống kính được loại trừ. Trên thực tế, những hình thù kỳ lạ lướt qua trước camera và được xác định là côn trùng thì không hiếm. Nhưng trong cảnh quay này, không chỉ có riêng thứ phát sáng kia xuất hiện và thoáng qua trước camera, mà bóng đen này vẫn ẩn chứa điều gì đó khó giải thích hơn. Một số người cho rằng đó có thể là bóng của động vật hoặc người đi ngang qua ở xa, nhưng với góc quay gần sát mặt đất và vùng ánh sáng hẹp do camera tạo ra, thì để xuất hiện hình khói rõ như vậy, vật thể phải ở khá gần hoặc có hình dáng đặc biệt. Và để có góc nhìn rộng hơn, ý kiến từ bạn luôn là điểm sáng trong các video phân tích hiện tượng bí ẩn của kênh. Vậy nên bạn hãy mạnh dạn đặt suy nghĩ của mình dưới phần bình luận nhé, vì kênh luôn đánh giá cao những góc nhìn đa chiều của các bạn. Trong khi ghi hình tại một viện triển lãm thời tiền sử để gửi cho nhóm bạn, một cô gái có biệt danh là Foxy đã vô tình quay được một khoảnh khắc khiến cô khá hoang mang. Lúc ấy khi đi ngang qua một mô hình khổng lồ của loài thằn lằn bay cổ đại có tên khoa học là Quetzalcoatlus, thì phần đầu của mô hình dường như đã khẽ chuyển động như đang nhìn theo cô gái. Well, that's a little disconcerting. That thing is huge! Imagine trying to run away from that. No thanks, Jurassic Park. Gee. Điều đặc biệt là Foxy không hề nhận ra điều bất thường vào thời điểm quay, mãi đến khi chia sẻ video lên mạng xã hội và nhận được hàng loạt bình luận phản hồi, cô mới bắt đầu xem lại kỹ hơn và cũng đã nhận thấy điều bất thường trong chuyển động của mô hình đó. I didn't notice it when I filmed the video. I didn't notice it when I edited the video, but you all kept asking if the dinosaur's head was moving, so I went back and watched my own video like a crazy person, and jinkies. I'm gonna do the Jordan the Stallion thing. Come here. This is why we don't visit museums at night. Cảnh quay ngay lập tức thu hút sự chú ý lớn từ cộng đồng. Một số người cho rằng cái đầu khổng lồ kia thật sự đã di chuyển,
Bởi nếu đối chiếu hai thời điểm trong video, khi Foxy đứng gần và khi cô ấy lùi ra xa để quay toàn cảnh, dường như phần mỏ của mô hình có vẻ đã hạ xuống đáng kể so với vị trí ban đầu. Vậy điều gì thực sự đang diễn ra? Có phải mô hình kia là loại bán cơ học được thiết kế chuyển động nhẹ nhằm tăng tính sống động? Hay đó chỉ là hiệu ứng thị giác như hiện tượng parallax khi góc nhìn thay đổi? Và cho đến thời điểm hiện tại, video này đã thu hút hơn 20 triệu lượt xem, hàng chục nghìn bình luận, nhưng phía triển lãm vẫn chưa có phản hồi chính thức nào. Theo bạn, liệu mô hình kia có thực sự di chuyển hay tất cả chỉ là một ảo ảnh đánh lừa thị giác? Hãy để lại bình luận bên dưới nha, vì góc nhìn từ bạn luôn là điều mà kênh đánh giá rất cao trong những video phân tích hiện tượng như thế này.